Bạn có cảm giác hơi chán khi nhìn ảnh thấy lá cây chỉ toàn màu xanh? Thì đổi màu lá thôi. Trước hết, vào Image, Mode, Lab Color để chuyển hệ màu từ RGB sang Lab Color. Mở một channel lên. Nếu mục vẫn chưa hiển thị, các bạn hãy vào Window, chọn Channel nhé. Trong mục Channel hiện có 4 kênh. Chọn kênh A, nhấn Ctrl A và Ctrl C để sao chép kênh này và dán vào kênh B với Ctrl V. Mở 4 kênh lại như ban đầu, chuyển sang mục Layers. Nhấn vào biểu tượng nhỏ bên dưới và chọn Hue Saturation. Trong mục Property, mở phần menu của Master ra, chọn kênh Cyan, tăng độ tươi ở Saturation lên 28. Giờ đây bạn có thể đổi màu lá sang bất cứ màu gì bạn thích cho phù hợp với ảnh ở kênh Hue. Chuyển hệ màu lab về lại RGB. Chọn Flatten. Chỉ có vậy thôi đó. Quá nhanh quá nguy hiểm phải không? Bắt tay vào để sáng tạo màu bạn thích đi nào. Bên mình còn có rất nhiều thủ thuật hay trên kênh YouTube. Bạn có thể thấy đường link nằm ở trong hồ sơ của mình. Cảm ơn các bạn.